Các bạn chỉ quay lại với Nắng Cho Từ TV chứ, lại là nông dân Tây Nguyên đây các bạn chị ơi. Thì hôm nay em muốn làm cái tập phim này để chia sẻ với các bạn chị cùng ngắm lại các cái dàn diễn viên điện tử sầu riêng đông con ở khu vườn ở ngoài này nhá. Thì tập hôm qua em đã chia sẻ của bạn chị ở vườn nhà thì cũng đã có một trái chín, ở ngoài này thì cũng có một trái chín rồi các bạn chị. Thì cũng cho cái sầu riêng của em đấy là hạm trước trên vườn của ông già đây là cái tầm đến 30 mấy 40 ngày nhá, 30 ngày các bạn chị. Nhưng mà nó không đều, cái lứa trước của hoa trước và của hoa sau nó không đều, nên là cái số trước nó chín và cái số sau thì bây giờ như tầm này thì như của ông già trên nhà là cái tầm 10 mấy ngày nữa là có thể cắt được. Nhưng mà ở dưới này thì cận cắt trước nha các anh chị. Thì em hôm nay chia sẻ với các anh chị cùng thăm lại một lượt các dàn diễn viên điện tử trước khi cắt nhé. Thì ngày mai sẽ mai hoặc mốt gì đó em sẽ gọi người và có người vào cắt, thì họ sẽ bước vào cắt. Ví dụ như rau đầu có khi là cắt được bao nhiêu đó, còn sau không ấy thì đến rau sau cắt tiếp nhé. Tại vì cái số này cũng có một số là cũng tương đối là già rồi, nó đã chín thì nó đã già rồi các chị. Còn một số sau thì nó có khi non thì cắt rau thứ hai nữa thôi. Đấy, bây giờ thì sau khi thời gian đã bỏ thêm phân bón ba số và tăng cường vi lượng trên lá cho nó hấp thụ, thì bây giờ các anh chị nhìn thấy trái nó cũng đã có hiện tượng căng hộc hơn và nhìn trái nó bóng bẩy, da xanh hơn. Đấy, da xanh hơn đấy. Và phát triển trái nó cũng tương đối là ổn hơn một xí. Chỉ có một đôi trái hơi nhỏ một xíu thôi, những trái lẻ loi như này em trước thấy mỏm mỏm, nhưng bây giờ thì cũng đã thấy phần ra cũng đẹp rồi. Đây, trái này cũng thế này. Trái này bây giờ nó cũng tròn phăng đẹp các anh chị. Trái này cũng phải tầm cỡ được 3 kg rồi. Cái đô na nhìn nhỏ nhỏ thế nhưng mà nó cũng nặng nha các anh chị. Đấy, có một số hàng bi, những hàng này ôi chặt phăng lục tay luôn đó. Là hàng bi nhỏ nhỏ này thôi, nhưng mà trước em có quả rụng em bổ ra ăn thử là có 3 hộc, nhưng mà cũng nhiều cơm nữa các anh chị. Đấy, chim gà ỉa đây này nhá. Các bác chị cùng quan sát luôn một vòng nhé. Sau này mình cắt đi rồi thì mình sẽ không còn cơ hội để ngắm các dàn diễn viên điện tử sầu riêng này nữa. Chuyển sang cái giai đoạn là chăm sóc phục hồi và tiếp tục để làm bông làm hoa năm tiếp theo. Đấy, các bác chị thấy đọt không? Đọt những cành yếu giờ nó phóng đọt ra này. Nên là nếu mà già thì mình cũng tranh thủ để mình cắt sớm để cho nó khỏe cây nhá, để mình phục hồi lại nó nhanh hơn, và mình tận dụng cái bội cơ đọt này nó phóng để mình dưỡng luôn. Chứ không nếu mà không để cái cơ đọt này nó lại không lên cơm, lá tốt quá, lá to quá thì nó cạnh tranh dinh dưỡng nó sẽ không lên cơm. Hai nữa là bây giờ mấy bữa nay thì Tây Nguyên cũng có nắng liên tục nhá, nên là cũng đất cũng khô ở dưới, thì chắc là khả năng nó cũng đã lên cơm được ngon rồi. Thì mình sẽ mong là cắt được. Bây giờ giá cao giá thấp thì cũng phải bán thôi. Đến độ già rồi thì cũng không thể là chờ đợi được cái sầu riêng là như không phải như những cái cây trồng khác mà có thể là cất dần để ấy được. Nên là đến giai đoạn mà già rụng là bắt buộc phải bán. Nên là cũng tranh thủ quay tập phim này, có hy vọng ngày mai thì có người đến mua thì em sẽ chia sẻ cái video người ta cắt sầu riêng và cắt được bao nhiêu keo đầu nhá. Đấy. Chứ bây giờ thì mình cũng làm một tập phim này trọn vẹn, chia sẻ các anh chị cùng ngắm lại toàn cảnh nhá. Những trái phía trên này bây giờ nó cũng bóng bẩy to hơn rất nhiều rồi. Đấy. Một số chòm đây có trái lẻ loi thôi nhưng nó cũng ổn rồi. Nhưng mà tính mà để đạt thành được ký thì ở ngoài này năm nay là cũng coi như là vẫn là thất bại nha các anh chị. Nó không đều. Lần đầu thì trái phát triển rất đẹp, rất nhanh, nhưng mà giai đoạn cuối thì lại phát triển chậm, méo mó, không phát triển nổi luôn. Do mình bỏ phân cũng không hợp lý này. Đấy, những trái gốc này là trước là phát triển mạnh lắm, mà bây giờ có chị không, có một trái eo này, hai trái này, một trái hộc meo meo, nhưng trái này thì còn tạm tạm. Đấy. Và một số trái đu nhiều, nhưng 4 trái kia thì cũng gọi là được, nhưng nó không to. Đúng ra ví dụ để tầm 2 trái thì nó to, trái cực kỳ luôn, đẹp giống trái ở nhà ngày hôm qua tôi rụng đấy, 4 kg rưỡi, gần 4 kg rưỡi đấy. Đấy, phía trên này cũng thế, trái lẻ loi này cũng to, mà bây giờ nó cũng chậm này, bây giờ thì cũng tương đối rồi. Còn mấy trái này thì đó, các bác chị thấy không, nhưng mà cũng thế là cũng gọi là tạm tạm thôi. Tại vì một cành nhỏ mà nó đu đến 4 trái, 3 trái thì làm sao mà nó có thể đưa cái mặt trận của nó để mình đến nuôi được những cái cành được. Những cái cành to như thế này thì mặt trận nó to, nó đều thì nó đưa ra được. Còn những cái cành mà nhỏ như tí như thế này mà để nhiều trái như cành này, nó hút chết cành kia là thấy không.
Đấy, 4 trái nó hút không ra đọt nổi luôn. Để mà cắt được phát là mình sẽ dưỡng, và để nó mà ra trồi thì mình sẽ dưỡng cái cành này để sang năm tới này mình bỏ, nhưng mà sang năm tiếp theo thì mình sẽ cho trái. Nhưng mà nếu mà không cắt sớm thì cái nó hút vô dần vô tút trong này, thì nói chung là cái cành này có khi là phải bỏ luôn này. Thấy không? Cành bỏ. Đấy. Đến cái giai đoạn này thì mình cũng giữ được cái nấm và ấy thì cũng cần đến đứt rồi các anh chị. Chỉ còn một thời gian nữa thôi thì mong sẽ thuận lợi, nó sẽ về đích an toàn nha. Ít nhiều méo mó thì cũng được, gọi là cái công sức mình làm và cái kỹ thuật mình tới đâu thì mình phải chấp nhận tới đó thôi. Đấy. Mỗi ngày mỗi năm mà nó rút ra được nhiều kinh nghiệm, mình làm sẽ bài bản tốt hơn thì lúc đó sẽ trái nó sẽ đạt hơn. Giống như 3 cây ở nhà là trái ít nhưng mà em thấy tương đối là da xanh, gai nhím và trái to đều đấy. Nở học 4-5 học nhá, 5 học đều nhau hết. Trái cái đó thì thương lái vô họ mua thì chắc khả năng là không thể chê được rồi. 4 kg đến 4 kg rưỡi là cái tầm trong cái trái mà nở học đều là gọi là thuộc dạng loại A rồi, loại 1 rồi. Đấy. Chỉ còn cơm ở trong như thế nào thôi, vì mà cơm trong mà nó bị có sần sượng gì không thôi, chứ còn trái thì màu thì cực kỳ là ok, đẹp rồi. Đấy. Theo như quy trình bón phân thì làm xong, năm ngoái cũng đã làm 3 cây nhưng mà cũng chưa có kinh nghiệm. Mà chỉ năm ngoái em cũng bỏ phân 3 số không từ đầu đến cuối 3 số 15. Thì năm nay cũng bỏ 3 số 15, nhưng mà ở nhà thì được trái, do là trái nó kiểu là phân bố trái cây nó cành to hơn và kiểu là nó trái nó đẹp hơn. Nhưng mà cũng bỏ phân bón 3 số ở ngoài này thì lại trái không phát triển được, trái chậm phát triển, giai đoạn đầu phát triển đẹp. Nên là em vừa rồi tham khảo thì biết được là ví dụ như là đến cái giai đoạn mà có bạn chị làm mắt câu cua mắt cua sau sổ nhị, bắt đầu thời kỳ chạy trái thì bỏ 3 số 11, 12, 18 hoặc là 12, 12, 18 để cho nó tăng cường cái tỷ lệ nó đầu trái nhá. Sau khi giai đoạn cỡ tầm 4 năm đến 6 70 ngày thì bỏ phân ví dụ như 3 số phân 20 10 10 này, với hàm lượng đạm, hàm lượng cao hơn nhé, là trong giai đoạn là 6 70 đến 50 ngày. Rồi đến giai đoạn 8 90 ngày thì mình lại quay về bỏ phân 3 số 16, 3 số 17 hoặc là 3 số 15. Rồi đến giai đoạn cuối cùng thì mình lại bỏ cho nó là phân quay lại là 12, 11, 18 hoặc là 12, 12, 18, lại quay lại cái giai đoạn đầu tiên khi mình làm bông làm trái. Đấy, theo những quy trình và kỹ thuật người ta hướng dẫn như thế. Nhưng mà năm nay là mình làm như thế này vẫn chưa đúng theo cái kỹ thuật, nên là khả năng sang năm thì sẽ làm lại và thử theo cái quy trình bón phân như thế xem có hợp lý không. Và đồng thời thì mình cũng kết hợp với cắt tỉa trái cho nó hợp lý và phân bố trái cho các cành cho nó đều, để trái nó phát triển khỏi mất công chèn xốp như thế này. Đấy, chèn xốp chèn đồ như thế này rồi còn đang bị nấm nữa. Và mình chia ra rải ra đều thì trái nó sẽ từng cành một cành một trái thì nó nuôi nó đảm bảo hơn. Đấy. Giống như một gia đình mà một con thì họ nuôi con họ mập mạp khỏe mạnh, chứ một gia đình 4-5 người con thì con cái ốm yếu gầy gò. Đấy, cũng theo như một quy luật như thế thôi. Trái bây giờ các anh chị thấy không, cái chòm này hôm trước không thấy nhỏ nhỏ teo, nhưng bây giờ thì cũng đã phát ra cũng to hết rồi, phải 3 kg hết rồi đấy. Đấy, có một số trái hơi nhỏ hơi eo một xíu này thôi. Nhìn cũng đẹp mắt phết. Những cành kéo sang bây giờ nó cũng đã đan xen này. Xong cái đợt trái này bắt đầu là phục lại cành cho nó ra đọt, cơi đọt kéo ra là nó sẽ phủ kín cái tán. Rồi các bạn chỉ thấy không, bên đọt đi này, cái nào cái tơ bây giờ cũng đọt đi rầm hết. Mình cũng đang tự làm này, các bạn chị thấy vườn dưới không? Người ta treo một cái áo đỏ đỏ đó là để đuổi sóc nhá. Thì con sóc thấy cái áo màu đỏ với kiểu cái áo nó cứ đung đưa là nhiều khi tưởng là
Thì người đang ở đứng đó nên là nó không dám trèo lên cây. Đó là cũng một phương pháp để đuổi sóc nhé. Có người thì nổ súng ga để cho nó đuổi, nhưng bây giờ thì súng ca cũng không còn hiệu quả nữa rồi, tại vì nó khôn rồi. Nghe bầm cái là nó chạy quay lại nó nhìn các bạn chị. Đấy, cây này cũng thế này, cái này bây giờ cũng tương đối là phát lên một xí này, nên là bảo giai đoạn sau này mà bỏ phân 3 số thì cũng không còn hợp lý, thì em thấy cũng không đúng là, tại vì 3 số 16 vừa rồi em bỏ trái nó nhỏ hơn, mà bây giờ các anh chị nhìn thấy trái nó đã nở phần ra hơn, nhìn thấy rõ luôn nhá, thì chứng tỏ là nó vẫn phát triển chứ không phải không phát triển nhá. Đấy. Còn cái vấn đề mà khi mình bỏ phân rồi hắn có lên cơm hay không, hay là có bị xưởng cơm, hay là bị cái vấn đề trong cái múi nó, thì mình chưa rõ về vấn đề đó nhá. Nhưng còn cái sự phát triển của trái là vẫn phát triển chứ không phải là không phát triển. Đấy. Còn ví dụ cái đường xưởng cơm thì để khi cắt người ta kiểm tra múi thì sẽ biết như thế nào. Đấy, cây này để lo một trái vẫn đang nằm đây. Dàn trái, dàn lá buổi chiều thì bắt đầu là giờ này em ra thì sầu riêng nó bắt đầu là hiện tượng là ngủ rồi vẫn chỉ bên tối là nó sẽ rủ lại, nó ngủ, nên là nhìn sầu riêng nó còn không còn được bóng bẩy nữa. Lá xanh thì đang còn nhìn rất đỡ, nhưng nếu mà gặp mà lá mà tạ tơi là vàng nữa là nhìn chán lắm các chị. Bên chiều này ra là xấu, nhìn hết muốn làm sầu riêng luôn. Bây giờ thì lên phía trên xem coi cái vườn sầu riêng của ông già luôn nhé. Đấy, cũng trước khi bán cái này thì cái đang còn sau sầu riêng của em có tầm 10 mấy ngày nữa, hoặc đến 20 ngày nữa nó mới già nhá, tại vì nó đã đi sâu, và cái độ tuổi của nó thì chắc khả năng là chưa đủ cắt lên cắt được. Đấy, không biết là ông già ông xịt cái thuốc gì, những cái màu da của nó là giống như mình lấy cái nghệ vàng á, mình quét lên các chị, nó hơi vàng vàng, cái màu da nó không được xanh nhá. Đấy, nhìn có những trái thì vẫn có thấy xanh này, những trái đó thì thấy cái rân ở trong là xanh, là nó vẫn có lên màu xanh, nhưng mà nó bị nhuộm, giống như nhuộm một cái lớp vàng á. Cây này thì cực kỳ đẹp luôn. Đấy, đứng từ góc này nhìn những lượng trái mê luôn. Đấy. Đấy. Đấy, dàn lá về chiều này. Tiếp tục. Này, mấy cái tơ này thì cũng chưa được cắt cành tạo tán này. Đây, cành này cành đực này con chị. Cành đực này chưa cắt này. Đấy, những cành nhỏ là cành đực hết này. Sang cây bên này. Cây nào có trái, màu trái kiểu nó xanh, nhưng mà xanh theo kiểu là nó nhuộm một cái lớp màu ở bên ngoài á, chứ không phải là xanh theo kiểu gốc tự nhiên nhé. Như mấy cây ở dưới nhà vườn của em là đúng cái màu xanh của lên cái màu xanh tự nhiên của trái, nó nhìn nó đẹp, gai nó nhọn, nó sắc. Đấy. Lướt qua một vòng các bạn chỉ cùng quan sát trước khi cắt. Có khi là ở sau cái vườn này đang còn có thể là vẫn đang còn quay được, ngắm được, nhưng có cái vườn em là trong vòng 1-2 ngày tới thì em sẽ kêu người vô cắt, nên khi mà già hết thì người ta cắt hết luôn, thì mình không có để mà quay chia sẻ với các anh chị nữa. Còn nếu mà nó đang còn cắt 2 dao thì có khi là mình còn có thể quay tiếp được. Chòm này đẹp chưa? Đấy, chỉ có mấy trái hơi eo một xíu thôi. Đấy, 3 trái bên kia này to, trái là phải 4 kg rồi. Đấy, phía trên này cái giai đoạn nấm thì nó cũng đã qua cái giai đoạn nấm rồi. Ở trên vườn trên này thì có một số nấm màu đen như này, chấm đen, nhưng bây giờ nó cũng đã đỡ rồi. Và cái nấm xì nước thì cũng có một số trái bên ngoài kia, nhưng mà bây giờ thì nó cũng đỡ rồi các anh chị. Hy vọng rằng nó sẽ về đích an toàn nhé. Đấy, với cái lượng trái màu
phì trái cực đẹp luôn, tròn trái. Thì cái màu màu gai thì hơi xấu một xí, nó không được xanh tự nhiên thôi. Đấy, tiếp tục vô mấy cây bên trong này. Này, trên này cũng đọt cũng phóng ra rầm rầm nữa các chị. Đấy, nên là cũng sợ không cắt kịp là nó ra cái cây đọt này mới ra thì chưa ảnh hưởng đâu, nhưng mà nó ra lá to rồi bắt đầu là nó sẽ hút dinh dưỡng và nó sẽ cạnh tranh và nó sẽ làm cơm không lên cơm được mà nó sần nhá. Đấy. Quá đẹp luôn, trái đẹp cực kỳ luôn. Đấy. Trái dưới kia, trái dưới đó phải cỡ tầm 5 kg rồi các anh chị. Nhìn trong điện thoại nó hơi gom nhỏ này một xíu nhá, nhưng mà ở ngoài cực kỳ to luôn rồi. Cho cái camera nó thu không phóng to được nữa. Sau này về trên điện thoại không biết nó có phóng trong màn hình nó có phóng to được hay không, nhưng mà ở ngoài nó to lắm, ở trong này hơi nhỏ. Đấy, dàn đọt dàn tán bên này nó hư hết rồi. Đấy. Lá thì cũng bắt đầu trở lại màu xanh rồi, nên là cắt sớm từng nào thì cây nó khỏe từng đó thì nó sẽ trở lên phục hồi cây nhanh hơn. Đấy, cà thì trái to lắm các chị này nha, nên trái cà phê này. Đấy, năm nay kiểu cà có giá nữa là cũng chăm sóc kỹ hơn, là trái nó cũng hơi bị to lắm. Cây này dạng cây này cà phê tơ rồi, cà phê tơ giống mới nên là trái nó to quá chị. Này. Thấy chưa, to. Tiếp tục di chuyển ra cây phía ngoài này. Đấy, cây này thì cũng thế này, cây này trái cũng đẹp lắm phía trên này. Thấy chưa? Đấy, nó bắt đầu nét hơi kém một xí. Đấy. Quá tuyệt vời luôn, màu trái cực kỳ đẹp. Cái này nằm cành to này, mà làm lẻ loi đúng một trái này, nhưng mà nó nằm dưới cùng nên là mấy thằng trên nó hút hết, thằng dưới nó cũng không phát triển được luôn đấy. Thằng này eo này, thằng này đẹp hơn. Như cầm tay quên có anh chị, những cái đưa nhẹ nhẹ thì nó đỡ dồn màn hình hơn. Nhưng khi mình đưa mạnh tay quá là đến lúc sau trong cái màn hình là nó bị choáng cái màn hình đi. Đấy, lá về chiều xanh đã chưa? Ở phía trên nhà vườn em rể thì vừa rồi đào một cái hồ để chứa nước đây các anh chị, để chứa để tưới phân tưới đồ cho mấy cái sầu riêng tơ này. Đây có cái sầu riêng tơ này cũng chưa cắt cành này, tán cái về cái rừng đứng hết này. Đấy. Chiều rồi, trời màn hình nó đỏ. Cái này cũng còn sót được 2, 4, 6, 8, 9 trái gì nữa. Mấy cái này thì hôm trước bị nấm anh chị, nấm xì nước này. Có trái xì nước vừa rồi là cắt bỏ rồi. Trái nằm ở chỗ đây bị nấm xì nước cắt bỏ rồi. Mẫu trái cực kỳ đẹp. Trên này quá đẹp luôn. Cái này quay ngược ánh sáng thôi, hơi chói màn hình một xíu. Cây nào trái cũng đẹp hết. Đã chưa?
đỏ lòm. Cái này trước cũng nhiều lắm không chị, mà rụng rất nhiều luôn. Nên còn lại được 2, 4, 6, 8, 10, 12, phải có tầm 20 trái. Cái này rất nhiều, bây giờ còn 20 trái. Cái dàn đọt trên cái chỗ này em trước nó bị tạ tơi, bây giờ bắt đầu là đọt phóng ra đúng không chị? Đọt phóng ra rồi. Sau này phục hồi lại này. Tiếp tục xuống này, dưới này còn 2 cây nữa. À dạ, cụm cái đầu vô cành cà. Thấy chưa? Các chị nhìn thấy cái cây sầu riêng này, nó võng một mặt nó đi lên này. Đó. Cũng mà đi lên cành nó không phát triển nổi nhá, đọt nó không phát triển được. Cái này là khả năng là nó bị bổ rễ ở dưới này. Đấy. Bị bổ rễ ở dưới này. Cái này bây giờ mà muốn nó phát triển được thì phải đào sâu xuống, xới đất, đào đất lên và tiến hành xử lý tuyến trùng cho nó. Sau đó là mình sẽ dưỡng qua lá, và đồng thời thì mình chăm sóc dinh dưỡng cho nó thì nó sẽ phục hồi lại và nó phát triển lại. Nhưng mà cái sầu riêng của em dưới nhà hôm trước cũng thế, nó cũng bị dạng như chậm phát triển bổ rễ rồi, mà sau em phục hồi lại đều là bây giờ lá đã ra xanh tốt hết rồi con chị. Đây một số trái hơi xấu, bi hơi nhỏ xí. Đấy. Nói chung cái vườn sầu riêng của ông già đây thì mẫu trái cũng tương đối là đẹp, chỉ có một cái màu gai, màu da hơi xấu xí thôi, còn là trái phần đều đẹp nhé. Ở vườn nhà cũng thế, vườn nhà năm nay cũng trái cũng đẹp. Nhưng ở đây thì em hay gần vườn em lên thỉnh thoảng em lên chia sẻ phía trên này thôi, còn ở nhà thì ít khi em quay. Những chòm như cái cành này các anh chị biết không, từ đợt mà trái nó nằm từ trong kia, nó giải cái bông và trái nó ra tút ngoài này luôn, mà bây giờ đậu trái này ngoài đọt một trái, trong này một trái, còn trong này rụng hết rồi. Đấy. Nên là mình để nhiều phòng sợ là sau này nó sẽ rụng rồi ấy rồi không còn trái để sơ cua, nhưng mà rút cuộc rồi để nhiều rồi nó cũng rụng sạch. Nên là cảm thấy mình chia được, mình để từ lúc đầu luôn. Đấy, sơ cua một số ít, còn lại mình chăm sóc mà nó khỏe, nó nhanh vượt qua được cái giai đoạn còn của trái là nó sẽ phát triển khỏe, trái nó sẽ ít đào thải, ít rụng hơn. Đây, đứng từ góc này nhìn đã chưa? Đấy, nhìn lên trên này. Một chòm này luôn, mà cây trên này cành to hơn nhá. Với lại là không hiểu sao mà cứ quay ở phía trên này thì nó được lên view nó lại tương tác, đề xuất để nhiều lượt xem hơn. Nhiều khi mà quay cố tình những cái video hơi ấy một xí, đầu tư công làm hơi lâu một xí, nhưng mà lại không có lượt xem. Vừa rồi em có tập phim chia sẻ đi đường tránh qua thị xã Buôn Hồ, nó chỉ nhìn cũng chẳng có lượt xem luôn, nó cũng không đề xuất. Nhưng mà đi từ dưới nhà mà đi lên vườn trên ông già quay trở xuống cứ vòng vòng thì lại không biết cái bộ máy sao họ đề xuất tất cả các anh chị cùng xem. Đấy, như cái cây này em trước là cũng bị vàng xi định đào đi rồi nhá, nhưng bây giờ thì đã moi cái bộ rễ ra, xong bắt đầu em tưới cái xử lý nấm bây giờ đó cho nó tuyến trùng cho nó. Bây giờ lá của nó bắt đầu là xanh trở lại rồi. Tại vì những cây này là cây đáng lẽ bỏ đi rồi, nhưng mà em lấy em đang trồng đại nhá, cùng có 5 cây nhưng mà cái cây này phát triển kém nhất. Còn mấy cái cây này là nó bây giờ nó phát triển tán và mình là xương cá, và nó cũng đã chỉnh cho nó thì tương đối là nó đẹp rồi. Đấy, thời gian nữa nó sẽ phát triển thôi. Với ở trong kia là 3 cây thì ngay chỗ ấy rửa đây là chỗ bể nước, đây là 1 cây này, ở trong kia 2 cây nữa. Thì 2 cây trong kia nó cũng phát triển tương đối đẹp, nhất là có cây gốc bên phía trong kia là cực đẹp luôn. Với cây ngoài này với cây này là phát triển cũng tương đối đẹp. Đấy, từ những cây bỏ đi mà mình vẫn có thể phục hồi và chăm sóc lại được, nó vẫn đẹp như bình thường nhá. So với những cây này các bác chị này, cây này hiện tại nó đọt vẫn đang đi ra mơn mởn mà bổ rễ rất là tốt này. Bây giờ mình bỏ thêm chấu đen này, nó đọt nó đi ra cỡ này thì vài bữa nữa những cây phía trên lúc đấy em quay chia sẻ các chị bị tuyến trùng vào cây này của nhà ông già này. Nó đứng ngắc từ hồi trước giờ nhá, nó phát triển chậm nhá, đọt ra nó vẫn cứ queo này, mà nó cứ thẳng đứng lên này, đó thấy không? Quay này hơi ngược sáng quá, đó nó cứ thẳng đứng này các bác chị thấy không? Đấy, thẳng đứng này thì
có khi là sau này cái thằng kia mà phát triển là thằng này có khi là chạy theo không kịp đâu, tại vì cái gốc nó to thế, nhưng nếu mà mình phục hồi được cái bộ rễ dưới thì nó sẽ phát triển tán và nó sẽ đấy. Còn nếu mà để tình trạng mà mình mà để như thế này, nguyên bản như thế này, thì cái cây này nó sẽ chậm phát triển nhé, nó sẽ không phát triển nổi. Nhất là có ra được cái đọt nào mà rễ xanh thì rồi là nó bục hết keo hết như này nữa là nó còn không phát triển luôn. Đấy. Nên là cũng làm sầu riêng thì khó thì nói cũng khó, mà dễ thì nó cũng dễ các anh chị. Nếu biết được kỹ thuật và nắm được cái kỹ thuật cơ bản để phục hồi thì nó cực kỳ dễ luôn, chứ nó không đến nỗi nào khó. Nên như cây này làm trước là nó đáng lẽ vất đi rồi, nó vàng vất đằng sau rồi em mang đi em trồng đại thì có thế nào. Nên khi trồng không phát hiện ra cái chỗ này đâu, nhưng mà sau này khi nó phát triển rồi bắt đầu cái chỗ này là nó bị tổn thương, nó chết dần ở trong, bắt đầu nó liền sẹo và nó lên ra mới này, bây giờ lòi cái này ra mới biết là nó bị cái chỗ này thì cây nó bị vàng. Bây giờ thì nó phục hồi lại được thì nó lại ok rồi, cây này bắt đầu là ra mạnh rồi đấy. Đấy, còn cái cà phê này các bác chị thấy không, trước giờ cũng chia sẻ cái này mấy tập phim rồi đấy. Cái chồi dưới thì em cũng bỏ lên 2 cái chồi nằm xa nên bỏ luôn, mà 2 cái gốc cà này đẹp nhá. Bây giờ cái chồi lên các bác chị thấy 2 cái chồi lên cũng cực kỳ là khỏe luôn đó, mập khỏe nhanh phát triển nhá. Vừa rồi mới để xong mà bây giờ nó phát triển cái đó. Còn cây này thì cứ thỉnh thoảng là thuốc các thứ là dư xong bắt đầu là đổ xuống ngay cái gốc này luôn, mà bây giờ nó phát triển nhá, cực kỳ tốt. Nên là mình mà chăm sóc nó, mà dưỡng nó, mà cho nó ăn thường xuyên thì nó sẽ phát triển nhanh cực kỳ đấy, so với những cây khác. Nói cây này vừa rồi mới bỏ nó bây giờ cũng đã tốt này. Nên bây giờ cũng tranh thủ chỗ nào mà chưa ảnh hưởng lắm em cứ để đại, ăn được 2 năm rồi mình phá cũng được đấy. Thôi cũng chia sẻ một video thăm vườn và quay cho các anh chị cũng dàn diện viên điện tử sầu riêng trước khi mà kêu lái xuống họ cắt. Thì sau này không biết còn trái để quay cho các anh chị đấy không, nhưng mà nếu tập phim này mà sau này cắt thì em sẽ có thể chia sẻ được các anh chị về cái cắt sầu riêng, coi nó được cả một năm mình làm và chăm sóc nó thì nó sẽ được bao nhiêu cái công sức thành quả của mình, và cũng sẽ chia tay với nó để tiếp tục một năm làm lại mới nhé các anh chị. Thì cũng nhân dịp video này thì cũng chân thành cảm ơn tất cả các bạn chị đã đồng hành trong suốt thời gian qua, từ lúc bắt đầu chăm sóc làm mắt cua, làm bông, làm trái lên trái và cắt tỉa đến hiện nay là chuẩn bị về đích rồi. Thì chân thành cảm ơn tất cả các bạn chị rất nhiều đã ủng hộ, đã chia sẻ và đã đăng ký và cũng đã chia sẻ kinh nghiệm của mình cho đóng góp vào trong cái vườn sầu riêng này để phát triển nhé. Xin cảm ơn và xin chào, hẹn gặp lại các bác anh chị ở các tập tiếp theo nhé. Nắng gió Tây Nguyên TV cảm ơn mọi người đã ủng hộ và đồng hành. Chúc mọi người ngày mới vui vẻ, hạnh phúc, thành công. Nang jo tay na wien TV sin cam on waringuoi da ung ho va dong han chuking gin wa vue ve han phúc than kong.